Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay Hana xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng với Hana vào bếp. Mình sẽ thử hai cách làm bánh lọt không cần tinh bột đậu xanh, nhưng mà thành phẩm rất là ngon. Đặc biệt để qua ngày hôm sau vẫn còn mềm dai, không bở và không bị cứng. Trước tiên mình sẽ lấy 50g lá dứa. Sau khi rửa thật sạch, cắt nhỏ cho vào thau. Chế một ít nước sôi vào, trụng sơ lá dứa. Việc làm này giúp cho lá dứa giữ màu xanh và loại bỏ vị đắng. Sau khi trụng xong, vớt lá dứa ra cho vào cối xay. Thêm vào 120ml nước và một xíu muối. Đem lá dứa xay cho thật là mịn và lọc lấy nước. Hôm nay Hana sẽ thử hai cách làm bánh lọt, xem cách nào ngon và dai hơn. Cách thứ nhất thì Hana sử dụng 100g bột bán và 100ml nước lá dứa. Thêm vào 40g nước cốt dừa, 1/2 muỗng cà phê đường cát, một xíu muối. Mình sẽ trộn đều lên và để khoảng 15 phút cho bột bán nở. Đây là bột bán Thái Lan Hana thường hay sử dụng. Trong lúc ngâm bột bán, cô bác, anh chị và các bạn thỉnh thoảng nhớ khuấy đều lên để cho bột bán ngấm đều nước. Sau 15 phút, mình sẽ dùng tay bóp nhuyễn ra. Nhưng nếu mình làm bột bán không thì sau khi làm xong, bột rất là dai và để tủ lạnh bị cứng lại, nên Hana thêm vào 60g bột nếp và 20g bột mì số 8. Mình sẽ trộn đều lên và nhồi thành một khối. Bột nếp tăng độ mềm dai cho bánh lọt và bột mì giúp cho bánh lọt sau khi làm xong để tủ lạnh qua ngày hôm sau không bị cứng. Nếu thấy bột còn khô thì cô bác, anh chị và các bạn thêm từ từ khoảng 1 muỗng cà phê nước lá dứa hoặc là nước lạnh dao. Bột đạt là sau khi nhồi xong mình sẽ lấy thử một ít ra tay, nắm lại, bột không bị nứt là đạt. Sau đó mình sẽ đậy lại và để khoảng 15 phút cho bột nở. Trong thời gian chờ bột nở, mình sẽ đi thử cách thứ hai. Cô bác, anh chị và các bạn không có bột bán Thái Lan, mình sử dụng bột năng. Hana lấy 70g bột năng cho vào tô. Thêm vào 20g nước cốt dừa, 100ml nước, 1/2 muỗng cà phê vani để tạo mùi thơm, 1/2 muỗng cà phê đường cát và một xíu muối. Mình sẽ khuấy đều hỗn hợp bột lên và lọc qua rây cho bột mịn. Bột mình sẽ cho vào một cái chảo không dính. Sau khi luộc xong, bắt lên bếp, khuấy ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi bột sánh đặc lại. Khuấy bột rất là đơn giản. Khi bột bắt đầu đóng ở đáy chảo, cô bác, anh chị và các bạn mình chỉ cần dùng vá hoặc là cái phới dẹp. Mình đẩy từ từ cho phần bột này không được chín, vì nếu chín thì phần bột năng co lại, không dễ tạo hình. Sau khi bột vừa sánh lại và không còn chất lỏng phía dưới chảo thì mình sẽ bắt bột ra. Thêm vào 10g bột mì số 8. Bột nếp thì Hana sử dụng 20g. Mình cũng trộn đều lên và nhồi thành một khối dẻo mịn. Phần bột đạt là sau khi nhồi xong mình có thể kéo giãn ra, bột không bị co lại là đạt. Vì nếu bột co lại thì mình tạo hình rất là khó. Túm tròn khối bột lại để bột nghỉ khoảng 15 phút.
Khi nhồi xong khối bột màu trắng, mình sẽ để qua một bên. Bây giờ mình trở lại khối bột màu xanh. Trước khi tạo hình, cô bác, anh chị và các bạn nhồi sơ thêm một lần nữa. Để tạo hình những con bánh lọt có hai đầu nhọn rất là đơn giản. Cô bác, anh chị và các bạn chỉ cần ngắt ra một ít và mình dùng tay xe sợi. Hoặc là nếu quen tay thì cô bác, anh chị và các bạn cũng có thể làm theo cách như Hana đang làm, rất là nhanh và đều. Sau khi xếp những lớp bột lên khay thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ áo thêm một lớp bột năng phía trên mình mới xếp tiếp. Mình làm như vậy thì phần bánh sau khi làm xong không bị dính lại với nhau. Và nhớ dùng màng bọc thực phẩm đậy bột lại để tránh bột bị khô. Xong phần bột bán, mình sẽ chuyển qua làm bột năng. Phần bột năng trước khi tạo hình, cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ nhồi sơ lại. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích cách tạo hình vừa rồi, mình cũng có thể dùng một ít bột xe dài ra và dùng dao cắt xéo. Hoặc nếu muốn đẹp và nhanh hơn thì mình dùng dao cắt nhỏ từng viên bột ra và dùng tay xe đều. Cách làm này cũng rất là nhanh và rất là đều. Bột sau khi làm xong mình cũng đậy kín lại để tránh bột bị khô. Trong lúc tạo hình bột, cô bác, anh chị và các bạn nhớ bắt sẵn một nồi nước sôi. Khi nước sôi thì mình sẽ từ từ cho từng sợi bột vào và khuấy đều. Và đậy nắp lại, nấu ở lửa vừa cho tới khi bột nổi lên hoàn toàn thì mình tắt bếp. Bắt xong bột ra ngoài, mình sẽ đậy nắp lại và để thêm 10 phút nữa để cho bột bán được nở hoàn toàn, không bị sượng. Trong lúc ủ bột thì mình sẽ đi chuẩn bị nước cốt dừa ăn kem. Đun sôi 200ml nước, sau khi nước sôi cho một ít lá dứa vào và 150g đường thốt nốt. Mình sẽ nấu cho tới khi đường tan hoàn toàn. Sau khi đường tan thì mình sẽ vớt bỏ phần lá dứa ra. Để tăng thêm mùi thơm của nước đường, Hana có sử dụng 30g gừng cắt sợi nhỏ. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích, mình cũng có thể bỏ qua. Và tiếp tục thêm vào 300g nước cốt dừa, khuấy đều lên, nấu cho nước đường sôi trở lại thì mình tắt bếp.
Phần bánh lọt, sau khi mình ngâm khoảng 10 phút thì mình sẽ vớt ra ngoài một tô nước lạnh. Cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ rửa bột 2 lần để cho con bánh lọt được bóng và đẹp hơn. Cuối cùng, phần bánh lọt, cô bác, anh chị và các bạn mình đừng cho nước vào ngâm. Vì nếu mà mình ngâm nước thì phần bánh lọt rất là dễ bị bở. Nên Hana thêm khoảng 2 muỗng canh đường cát vào trộn đều, giúp cho những con bánh lọt không bị dính chum lại. Nếu thích, cô bác, anh chị và các bạn cũng có thể thêm một ít hạt lựu vào ăn kem. Hạt lựu này Hana đã chia sẻ rồi, Hana có để đường link phía dưới. Vậy là Hana vừa chia sẻ xong 2 cách làm bánh lọt vô cùng đơn giản. Cô bác, anh chị và các bạn có nguyên liệu nào thì mình làm theo cách đó. 2 cách đều có thành phẩm rất là giống nhau, vừa mềm dai, vừa không bị bở. Phần bánh lọt thì dai dai mềm mềm, phần nước đường thì thơm thơm béo béo. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Nếu ăn không hết, cô bác, anh chị và các bạn có thể cho bánh lọt vào hộp đậy kín lại và để trong tủ lạnh qua ngày hôm sau, vẫn không bị bở, bột không bị cứng lại. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn đã xem. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ 6.